Chào mừng quý vị đã trở lại với Thời sự quốc tế trên kênh FPNC. Bản tin ngày 24 tháng 11 sẽ gồm những thông tin chính trường quốc tế nổi bật như sau. Việt Nam và Nhật Bản vừa ký thỏa thuận tăng cường hợp tác quốc phòng, giải quyết vấn đề cấp bách trong bối cảnh Trung Quốc đang có nhiều ảnh hưởng đến trật tự thế giới. Cùng lúc đó, Singapore ca ngợi thúc đẩy làng đi nhanh quan hệ giữa Trung Quốc-ASEAN nhằm khôi phục lại nền kinh tế sau Covid-19. Ở một diễn biến khác, trong cuộc đối đầu giữa Trung Quốc và Ấn Độ, thì mới đây cả hai đã đồng loạt đưa binh đến phía đông Ladakh. Đáng chú ý là không như những lần trước, Trung Quốc đã điều toàn bộ binh lính mới. Mục đích là gì? Trong khi đó, một câu hỏi khác cũng đã được đặt ra trong bản tin hôm nay. Khi Nga-Trung đang liên thủ chống Mỹ, liệu cục diện tam quốc có lặp lại? Một số tin tức nổi bật khác. Người Afghanistan biểu tình đòi Mỹ rã băng hàng tỷ đô la. EU chỉ trích Belarus âm mưu gây bất ổn cho khối chứ không phải là khủng hoảng di cư. UNICEF báo cáo cuộc khủng hoảng của trẻ em ở Lebanon. Tất cả sẽ được cập nhật trong bản tin thời sự quốc tế hôm nay. Hãy đăng ký kênh, nhấn chuông theo dõi để không bỏ lỡ các tin tức mới mỗi ngày. Sau đây mời quý vị đến phần tin chi tiết. Vào hôm thứ Ba ngày 23 tháng 11, Nhật Bản và Việt Nam đã ký một thỏa thuận hợp tác trong lĩnh vực phòng thủ không gian và an ninh mạng, theo trang Economic Times đưa tin. Bộ trưởng Quốc phòng Việt Nam Phan Văn Giang đã gặp gỡ Bộ trưởng Quốc phòng Nhật Bản Nobuo Kishi tại Bộ Quốc phòng ở Tokyo. Ông Nobuo Kishi nói với các phóng viên rằng thỏa thuận này nhằm giải quyết cấp bách đối với các hoạt động thách thức trật tự quốc tế hiện có ở khu vực Ấn Độ Dương-Thái Bình Dương. Trong cuộc hội đàm, ông Kishi bày tỏ phản đối mạnh mẽ của Nhật Bản đối với bất kỳ nỗ lực đơn phương nào nhằm thay đổi hiện trạng bằng cưỡng chế hoặc bất kỳ hoạt động nào làm leo thang căng thẳng ở Biển Đông và Biển Hoa Đông. Nhật Bản cam kết bảo vệ một khu vực Ấn Độ Dương-Thái Bình Dương tự do và dân chủ, đồng thời hợp tác với Hoa Kỳ và các quốc gia cùng chí hướng, chia sẻ các giá trị phổ quát, ông Kishi nói. Thỏa thuận giữa Việt Nam và Nhật Bản diễn ra chỉ sau 2 tháng khi hai nước đã đạt được thỏa thuận cho phép Nhật Bản cung cấp thiết bị và công nghệ quốc phòng cho Việt Nam. Chi tiết về chuyển giao các thiết bị cụ thể vẫn đang được thảo luận. Nước ta là quốc gia thứ 11 mà Nhật Bản đã ký thỏa thuận chuyển giao công nghệ và thiết bị quốc phòng. Nhật Bản cũng đang tìm cách mở rộng hợp tác quân sự ngoài đồng minh lâu năm là Mỹ và đã ký kết các thỏa thuận tương tự với Anh, Australia, Philippines và Indonesia. Gần đây, Tokyo thường xuyên phản đối sự hiện diện của lực lượng bảo vệ bờ biển Trung Quốc gần quần đảo Senkaku do Nhật Bản kiểm soát, mà Trung Quốc cũng tuyên bố chủ quyền và gọi là điếu ngư. Các quan chức Nhật Bản cho biết, các tàu Trung Quốc thường xuyên vi phạm lãnh hải của Nhật Bản xung quanh các đảo, đôi khi đe dọa các tàu đánh cá. Bên cạnh đó, ông Kishi cũng nêu quan ngại về sự leo thang gần đây của các hoạt động quân sự chung của Trung Quốc và Nga gần vùng biển và không phận Nhật Bản. Trong đó, ông Kishi cho biết, một phi đội gồm 2 máy bay chiến đấu H-6 của Trung Quốc và 2 chiếc Tu-95 của Nga đã bay từ biển Nhật Bản đến biển Hoa Đông và Thái Bình Dương. Ông nói thêm, các máy bay chiến đấu của Trung Quốc và Nga trước đó đã bay vòng quanh Nhật Bản 2 lần vào năm 2019. Cũng lúc đó, tại thành phố Trùng Khánh của Trung Quốc vào hôm thứ Ba đã khai mạc Hội nghị thượng đỉnh về sáng kiến tài chính kết nối Trung Quốc-Singapore 2021. Hội nghị sẽ kết thúc vào hôm nay ngày 24 tháng 11. Trong bối cảnh Trung Quốc và các nước ASEAN đang nâng cấp quan hệ lên quan hệ đối tác chiến lược toàn diện, các quan chức Trung Quốc và Singapore tại hội nghị cho rằng hợp tác tài chính có thể là một trong những lĩnh vực đầu tiên mang lại kết quả hợp tác sâu rộng hơn, nhằm đạt mục tiêu giảm phát thải carbon và ổn định chuỗi cung ứng tài chính. Hiệp định Đối tác Kinh tế Toàn diện khu vực, gọi tắt là RCEP, một thành tựu mang tính bước ngoặt của hợp tác khu vực giữa 15 quốc gia châu Á-Thái Bình Dương, cũng sẽ có hiệu lực vào năm tới. Thứ trưởng Bộ Thương mại Rin Hongbin nói rằng, Trung Quốc và Singapore nên sử dụng việc thực hiện RCEP để thúc đẩy hợp tác giải quyết tài chính, đầu tư và tài trợ xuyên biên giới. Đồng thời, ông kêu gọi hội nhập sâu rộng hơn trong lĩnh vực tài chính, cơ sở hạ tầng và tài chính xanh. Phát biểu tại hội nghị cấp cao kỷ niệm 30 năm quan hệ đối thoại Trung Quốc-ASEAN hôm thứ Hai ngày 22 tháng 11, Thủ tướng Singapore Lý Hiển Long cũng bày tỏ hy vọng Trung Quốc và ASEAN sẽ cùng hợp tác trong việc mở cửa dần dần biên giới cho nhau khi các thành viên ASEAN đạt được tiến bộ về tiêm chủng COVID-19, theo Straits Times đưa tin. Cung Seong Song, một chuyên gia về nghiên cứu Đông Nam Á tại Học viện Khoa học Xã hội Quảng Tây, dự đoán rằng hai bên có thể nâng cấp một làn đường nhanh vốn đã có giữa Trung Quốc và một số thành viên ASEAN trong khoảng một năm, vào năm 2022. Ông Cung cũng nói với tờ Hoàn Cầu vào hôm thứ Ba rằng, khi các mối quan hệ kinh tế xích lại gần nhau hơn, các hoạt động giao lưu giữa người với người cũng có thể diễn ra thuận tiện hơn. Ông dự đoán rằng, yêu cầu kiểm dịch có thể được nới lỏng ở một mức độ nhất định đối với các nhân viên làm việc tại các dự án hợp tác quan trọng và hàng đầu giữa Trung Quốc và khối ASEAN, miễn là những công dân đó đã được tiêm phòng đúng cách và thành viên ASEAN cụ thể đã ngăn chặn đại dịch một cách hiệu quả. Cho đến nay, Trung Quốc đã thiết lập các làn đường đi lại nhanh chóng với một số thành viên ASEAN, bao gồm Singapore, Lào và Myanmar.
Theo báo cáo của các phương tiện truyền thông Singapore, là quốc gia đầu tiên thiết lập làn đường nhanh với Trung Quốc. Ở một diễn biến khác, trong cuộc đối đầu giữa Trung Quốc và Ấn Độ, Quân đội Giải phóng Nhân dân POA đã luân chuyển binh lính dọc theo đường kiểm soát thực tế LAC ở phía đông Ladakh khi cả hai nước đều đang củng cố các vị trí cho mùa đông khắc nghiệt, The Ring cho biết. Các nguồn tin trong cơ sở quốc phòng và an ninh cho biết POA đã thực hiện luân chuyển toàn bộ, có nghĩa là quân đội mới được đưa đến thay vì chỉ chuyển quân thông thường. Nguồn tin cho biết thêm, tất cả các hệ thống thông tin liên lạc bị tắt để giảm thiểu rủi ro khi bị theo dõi trong khi luân chuyển quân lính mới. POA cũng nhấn mạnh vào việc thiết lập cơ sở hạ tầng y tế để đảm bảo rằng quân đội được chăm sóc vì mùa đông ở phía đông Ladakh rất khắc nghiệt. Trong khi đó, lục quân và không quân Ấn Độ cũng đảm bảo hỗ trợ hậu cần cho gần 30.000 quân đóng tại phía đông Ladakh. Các nguồn tin cho biết, tất cả các hầm trú ẩn chuyên dụng được xây dựng vào năm ngoái để triển khai vào mùa đông đã được tăng cường và công tác hậu cần đã được chăm sóc. Hôm 23 tháng 11, truyền thông Ấn Độ cho biết, nước này vừa trình sáng kiến Ấn Độ Dương-Thái Bình Dương lên Hội nghị cấp cao Đông Á, gọi tắt là EAS, lần thứ 5 về hợp tác an ninh hàng hải. Theo đó, Manila mong muốn các nước thuộc khu vực trên cam kết hành xử đúng đắn theo luật pháp quốc tế, cũng như tôn trọng chủ quyền lãnh thổ của các quốc gia láng giềng. Bên cạnh đó, thì việc hợp tác và khai thác tài nguyên chung sẽ trở nên tự do cởi mở hơn, nhưng phải dựa trên tinh thần tôn trọng và tin cậy. Thứ trưởng Bộ Ngoại giao Ấn Độ Jivan Ganguly Das phát biểu rằng, bất kỳ quốc gia nào đe dọa sử dụng hoặc sử dụng vũ lực nhằm giải quyết các tranh chấp trên biển sẽ đi ngược lại với tôn chỉ của sáng kiến và yêu cầu các quốc gia cần kiềm chế, giải quyết mâu thuẫn bằng hòa bình. Nhóm các hội nghị cấp cao Đông Á bao gồm các quốc gia nằm dọc theo Ấn Độ Dương-Thái Bình Dương hoặc có quyền lợi tại khu vực, gồm Hoa Kỳ, Ấn Độ, Nhật Bản, Trung Quốc, Hàn Quốc, Úc, New Zealand, Nga và các quốc gia Đông Nam Á ASEAN. Theo Times of India, cuộc họp lần này xoay quanh trọng tâm việc Trung Quốc gia tăng hoạt động quân sự, dân sự trên khu vực Biển Đông nhằm độc chiếm một trong những tuyến đường hàng hải quan trọng nhất thế giới. Hôm 23 tháng 11, Bộ trưởng Quốc phòng Nga Sergei Shoigu cho biết ông đã có cuộc thảo luận với người đồng cấp Trung Quốc Ngụy Phượng Hòa về các vấn đề căng thẳng mà hai nước đang cùng đối mặt. Trong đó, ông Shoigu cho biết thời gian gần đây, Hoa Kỳ đã liên tiếp có những hành động được xem là vỗ mặt gấu Nga khi liên tiếp thị uy sức mạnh trên không, trên biển và nhiều lần tiến sát cửa nhà của Moscow để ra oai. Mới đây nhất thì Lầu Năm Góc đã tổ chức tập trận tấn công bằng vũ khí hạt nhân từ trên không với sự tham gia của 10 máy bay ném bom tối tân nhất của Mỹ, mà mục tiêu không phải ai khác chính là Nga. Vị Bộ trưởng cũng lưu ý rằng, trong suốt năm nay, Moscow đã ghi nhận sự gia tăng bất thường, các lần xuất hiện của các phi đội ném bom chiến lược của Mỹ gần biên giới phía đông chỉ tính riêng trong tháng 11 đã là 30 lần. Đồng quan điểm với ông Shoigu, ông Ngụy cũng cho biết, những hành động hung hăng và thiển cận của Mỹ không những gây nguy hiểm cho Nga mà còn cho Trung Quốc, khi thời gian gần đây tình hình eo biển Đài Loan và Biển Đông đã trở nên rất căng thẳng. Trong phát biểu tổng kết cuộc họp, ông Shoigu đã ca ngợi hợp tác quốc phòng giữa Moscow và Bắc Kinh. Vị Bộ trưởng không quên nhấn mạnh, hai nước cần cùng nhau tăng cường hợp tác hơn nữa trong việc phối hợp tác chiến, chống khủng bố và chia sẻ thông tin tình báo. Về phía Trung Quốc, ông Ngụy cho biết, quan hệ hợp tác giữa hai nước đang ngày càng phát triển trên tinh thần tin cậy và tôn trọng lẫn nhau, và nhấn mạnh rằng Moscow chính là hình mẫu thành công trong việc chống lại chủ nghĩa bá quyền độc đoán của Mỹ. Ông cũng đề nghị hai nước cần hành động nhiều hơn nữa để chống lại sự bắt nạt của Mỹ. Khoảng 1.000 người dân Afghanistan đã xuống đường biểu tình ở tỉnh Khost, yêu cầu Mỹ giải phóng hàng tỷ đô la tài sản. Họ nêu cao biểu ngữ kêu gọi thế giới công nhận chính quyền Taliban và triển khai các dự án cơ sở hạ tầng ở Afghanistan, giúp đỡ quốc gia này ra khỏi cuộc khủng hoảng. Khoảng 9,5 tỷ đã bị phong tỏa. Chúng tôi yêu cầu quốc tế giải phóng nguồn tiền này. Đó không phải là tài sản của Taliban mà là của người dân Afghanistan. Taliban không thể là lý do để Mỹ đóng băng nguồn ngoại tệ này. Thế giới hãy giúp đỡ những người dân Afghanistan và tiếp tục đầu tư vào đất nước chúng tôi. Được biết thì kể từ ngày 17 tháng 8, 2 ngày sau khi Taliban giành quyền kiểm soát Kabul, chính phủ Mỹ đã phong tỏa tài khoản 9,5 tỷ đô la tài sản của Ngân hàng Trung ương Afghanistan. Nhiều nhà tài trợ và tổ chức quốc tế bao gồm Ngân hàng Thế giới và Quỹ tiền tệ quốc tế cũng ngừng viện trợ cho chế độ lâm thời Taliban. Liên Hiệp Quốc dự báo khoảng 22,8 triệu người hoặc hơn một nửa dân số Afghanistan sẽ phải đối mặt với các vấn đề thiếu lương thực nghiêm trọng. Đầu tháng này thì Tổ chức Giám sát Nhân quyền cũng đã cảnh báo Afghanistan đang đối mặt với nạn đói, thúc đẩy Liên Hiệp Quốc và các tổ chức tài chính quốc tế khẩn trương điều chỉnh các lệnh trừng phạt đang bóp nghẹt nền kinh tế và lĩnh vực ngân hàng của đất nước Nam Á này. Người dân Afghanistan đã phải gánh chịu rất nhiều đau khổ trong 40 năm qua. Chúng ta không thể chịu đựng thêm nữa. Liên Hiệp Quốc hãy giúp đỡ chúng tôi. Người đứng đầu Ủy ban điều hành châu Âu Ursula von der Leyen vừa cho rằng hàng nghìn người Belarus di cư đến biên giới phía đông của Liên minh châu Âu là một nỗ lực của chế độ Minsk nhằm gây bất ổn cho EU chứ không phải là một cuộc khủng hoảng di cư.
Phát biểu tại Nghị viện châu Âu, bà Leyen cho biết, lợi dụng EU và Ba Lan, Lithuania và Latvia đang đoàn kết, nhà lãnh đạo Belarus Alexander Lukashenko đã đưa người di cư từ nhiều điểm nóng trên thế giới vào Belarus và sau đó đẩy họ qua biên giới EU, gây bất ổn cho khu vực. Chính phủ Minsk, thủ đô của Belarus, đã phủ nhận cáo buộc này, nhưng bà Leyen cho biết EU đang phối hợp với Hoa Kỳ, Anh và Canada để giải quyết vấn đề này. Hành vi của Belarus là trọng tâm trong các cuộc thảo luận của chúng tôi với Tổng thống Mỹ Joe Biden. Cả hai chúng tôi đều đồng ý rằng đây không phải là một cuộc khủng hoảng di cư. Đây là nỗ lực của một chế độ độc tài nhằm cố gắng làm mất đi ổn định nền dân chủ của các nước láng giềng. Bà Leyen nói thêm rằng, để ngăn chặn âm mưu của chính phủ Minsk, EU sẽ lập một danh sách theo dõi đối với tất cả các phương tiện vận tải liên quan đến buôn người và buôn lậu di cư. Hơn một nửa số gia đình ở Lebanon có ít nhất là một trẻ em bỏ bữa vào tháng 10 năm 2021, trong bối cảnh điều kiện sống đang xuống cấp nghiêm trọng. Quỹ trẻ em của Liên Hợp Quốc UNICEF cho biết trong một họp báo công bố vào hôm thứ Ba ngày 23 tháng 11. Báo cáo cho biết, trẻ em ở Lebanon đã bị ảnh hưởng nặng nề bởi cuộc khủng hoảng kinh tế sâu sắc của đất nước, trầm trọng hơn là bởi đại dịch coronavirus toàn cầu. Báo cáo cho biết khoảng 8 trên 10 người rơi vào cảnh nghèo đói, và khoảng 700.000 trẻ em đã bị ảnh hưởng việc học, trong đó có 260.000 người Lebanon. Cuộc khủng hoảng này bắt nguồn từ nhiều thập kỷ tham nhũng và quản lý yếu kém, đã dẫn đến sự phá vỡ trong việc cung cấp các dịch vụ cơ bản như điện và nước. Báo cáo cho biết, gần một nửa số hộ gia đình không có đủ nước uống vào tháng 10 năm 2021, 1/3 trong số đó là do không có khả năng chi trả là chính. Đây là một cuộc khủng hoảng của trẻ em. Yuki Moko, đại diện UNICEF tại Lebanon cho biết, trừ khi chúng ta hành động ngay bây giờ, tương lai của một đứa trẻ ở Lebanon đều đang gặp rủi ro. Báo cáo cho biết tỷ lệ các gia đình Lebanon gửi trẻ đi làm đã tăng gấp 7 lần, lên 7% trong khoảng thời gian từ tháng 4 đến tháng 10. Chính phủ của Thủ tướng Najib Mikati đã chậm triển khai các chương trình an toàn xã hội, bao gồm một chương trình do Ngân hàng Thế giới tài trợ 246 triệu đô la, được Quốc hội thông qua vào tháng 3 và chương trình thẻ suất ăn 556 triệu đô la do cơ quan lập pháp hỗ trợ vào tháng 6. Ông Habib Mari, người Lebanon, có 5 đứa con cho biết, anh khó có thể có đủ tiền cho con đi học. Ông sống ở Tripoli, làm việc tại một quán cà phê và chỉ kiếm được 2 triệu bảng Liban mỗi tháng, không đủ cho nhu cầu hàng ngày của gia đình. Tôi đã từng đút cho con một thìa thuốc, giờ chẳng khác gì tôi đang đút cho con một phần thìa tử thần, ông Habib nói. Tin tức vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin thời sự quốc tế ngày hôm nay. Cảm ơn quý vị đã theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại trong bản tin vào ngày mai vào lúc 11 giờ.